Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh YouTube của mình. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách sâu một chiếc vòng tay có tên cầu thủ đội bóng NBA nha. Cho nó chạy xong về Devin Nuggets. Devin Nuggets. Devin Nuggets là tên của đội bóng. Thì bây giờ mình sẽ cần chuẩn bị cái sợi dây. Sợi dây này là sợi dây sâu vòng. chạy xong cho luôn về cái khung khai đi. Đó, mình sử dụng cái sợi dây cước này để sâu vòng này. Rất là đơn giản, nó sẽ co giãn một xíu nhé. Ít nhỉ, trận này ít được xem vãi. Cái sợi dây này nó sẽ co giãn một tí. Mọi người có thể sử dụng cái loại dây này, hoặc là mọi người nếu mà có dây chun sâu vòng ấy, thì mình cũng có thể tận dụng nó nhé. Ở đây mình sẽ dùng cái sợi dây cước như thế này. Khi mà các bạn mua combo ấy, mua vòng ấy, thì nó sẽ có cái phần dây và phần kim, sẵn phần dây và phần kim. Sau khi mà nó có sẵn cái kim và dây rồi thì mình sẽ đến cái hạt là không thể thiếu nhé. Hạt thì mình chuẩn bị rất là nhiều các mẫu khác nhau, màu sắc cũng rất là đa dạng để mình sẽ sâu cho những cái vòng ngón tay nó sẽ nhiều màu, trông nó sẽ đẹp hơn. Ở đây mình có hình tròn, hình tròn to, hình mặt cười màu đen này, hình ngôi sao màu xanh, ngôi sao màu hồng, hình trái tim nhiều màu sắc như thế này, và những hình quả bóng nhá. Mình có rất là nhiều loại. Mình sẽ dùng nhiều loại lấp lánh để cho cái vòng của mình nó sẽ đẹp hơn nha. Các bạn có thể tìm mua nó ở tiệm đồ handmade hoặc là trên app mua hàng để tìm ra những cái hạt xinh để mình sâu vòng nhé. Ở đây mình có chuẩn bị rất là nhiều hạt loại khác nhau này, từ hạt nhỏ cho đến hạt to, và không thể thiếu đó chính là những cái hạt khắc chữ nhé. Những cái hạt khắc chữ này thì mọi người dùng để sâu thành tên ít nên là không thể thiếu được nha. Hôm nay thì mình sẽ sâu một chiếc vòng có hình ngôi sao màu xanh và ngôi sao màu hồng. Cái phần chữ thì mình sẽ để ở giữa của chiếc vòng nhé. Còn hai bên thì mình sẽ để bằng hình ngôi sao và các cái hình trang trí khác. con chuối ăn vào xong bắt đầu bay ra nó phải nhái nhỉ. Nó xanh mỗi sữa đâu mà. Sữa không phải là sữa. Sữa rồi, sữa men gì cái phải cả đường nữa này. Nó cũng là sữa đâu mà, cái sữa bọ thực ra nó cũng là đường mà. Đầu tiên mình sẽ cần đi nhặt chữ ra nhé. Devin Nuggets là tên của cái đội bóng này, thì mình sẽ nhặt những cái chữ cái mà có tên có chứa trong cái tên đó ra, để khi nữa mình sâu vòng mình sẽ dễ hơn nhé. Đầu tiên sẽ là chữ D này. Tiếp theo sẽ là chữ E. Lên tận 100 mấy cơ. Khám cảnh của khách. Có điểm nào đẹp để vào nhỉ? Chữ D này, chữ E này. Chữ N.
chữ V, Tự nhiên hôm bố mà tụt sâu nhưng chả có dấu hiệu gì luôn. Đây, chữ đoạn E này đây. chả không có dấu hiệu gì luôn mà tụt phát từ 57 573 tụt phát Tiếp xuống theo mình 55 sẽ là và chữ tụt phát 2.000 giá, R. 2.300 giá. Đấy. Không có dấu hiệu gì luôn. Kinh hồn. Sau đó sẽ là chữ N, chữ U, chữ G hay chữ G nhé. Chữ E tiếp. Bên này hơi nhiều chữ E. Chữ tờ nhé. Và chữ S. Như vậy là mình đã là xong chữ. Giờ mình sẽ lấy dây để sâu vào nhé. Mình sẽ lấy ra một đoạn dây như thế này. Các bạn sẽ lấy cái phần dây nó vừa với cổ tay và sẽ dư ra khoảng tầm 2 đến 3 cm để mình có cái chỗ mình buộc cái phần vòng tay này lại. Giờ mình sẽ bắt đầu sâu nhé. Sâu vào cây kim trước này. Mình sẽ sâu vào cái cây kim này.